Phong cảnh làng chè Thái Nguyên, vẻ đẹp tự nhiên và hương vị đặc trưng. Làng chè Thái Nguyên, nơi đất trời hòa quyện với những đồi chè bát ngát, là một địa danh nổi tiếng không chỉ bởi sản phẩm trà nổi tiếng, mà còn bởi vẻ đẹp thiên nhiên nguyên sơ, hùng vĩ. Cảnh vật nơi đây mở ra trước mắt du khách những luống chè xanh ngát, được cắt tỉa khéo léo, bao phủ khắp các sườn đồi. Đặc biệt, những bãi trà mới được trồng như những thảm cỏ xanh mơn mởn, vươn mình trong ánh sáng ban mai, tạo nên một không gian tươi mới, thanh bình. Những người dân nơi đây chăm sóc từng lá chè như chăm chút cho từng nhịp thở của đất mẹ. Công đoạn hái chè được thực hiện tỉ mỉ, mỗi ngọn chè đều mang trong mình sự tinh tế và đậm đà hương vị. Cùng với đó, những bí quyết pha trà truyền thống được giữ gìn qua bao thế hệ, từ việc chọn lựa lá trà đến từng bước pha chế. Tất cả đều hướng đến việc mang lại những tách trà thơm ngon, tinh khiết, đậm đà hương sắc của núi rừng Thái Nguyên. Cảnh sắc làng chè Thái Nguyên vào những buổi sớm mờ sương hay chiều tà, khi ánh mặt trời dịu nhẹ chiếu rọi lên những đồi chè xanh mướt, mang lại cảm giác bình yên và thanh tịnh. Đây không chỉ là nơi sản sinh ra những tách trà thơm ngon mà còn là một không gian lý tưởng để bạn tìm về sự thư thái, hòa mình vào thiên nhiên và tận hưởng những giây phút tĩnh lặng giữa lòng núi rừng.